Chào mọi người, mình là Series 499. Ở tập trước mình đã nói về F91. Nếu bạn chưa xem thì đường link mình để ở dưới phần bình luận. Hôm nay mình sẽ nói về Metal Build Burning Gundam thuộc series Mobile Fighter G Gundam. Ở Nhật, em này tên là God Gundam, nhưng khi đem qua thị trường phương Tây, Bandai phải đổi thành Burning Gundam vì chữ God nghe hơi nhạy cảm về tôn giáo. Thế là họ đổi sang thành Burning, vừa nghe bốc lửa vừa hợp với chiêu Burning Finger huyền thoại của Dortmund Katsu. Nói cách khác, vẫn cháy rực, chỉ khác là bớt thiên đi chút thôi. MB Burning Gundam được phát hành 3 đợt. Đợt 1, đợt 2 vào tháng 8 và tháng 10 năm 2025. Đợt 3 sẽ là tháng 1 năm 2026 với giá niêm yết là 44.000 Yên. Bên trong tổng cộng có 4 khay nhựa trong suốt, sắp xếp cực kỳ gọn gàng. Điểm khác biệt là thân body không còn nằm trong hộp mút như các dòng Metal Build đời trước, mà Bandai đã chuyển sang dạng khay nhựa. Dù cá nhân mình vẫn hơi nhớ cái cảm giác bốc mút. Đi kèm trong hộp sẽ là sách hướng dẫn in màu, khổ ngang quen thuộc của dòng Metal Build. Đây là Cold-Lander, được gắn sau lưng của Burning Gundam, có thể tách ra để bay độc lập rồi hợp thể trở lại thành lưng của Gundam. Mỗi bên cánh sẽ có 3 tấm cánh nhỏ có thể bung ra, cụp lại độc lập. Ở phần đuôi, 2 ống phản lực có thể dịch chuyển lên xuống. Máy bay có thể trượt thân ra và gập đầu máy bay lại. Đưa phần thân Cold-Lander vào phần hõm sẽ nghe một cái tiếng click nhỏ, vừa khít vừa chắc. Khác với Gundam khác, Burning Gundam không có vũ khí tầm xa, được thiết kế như một võ sĩ cận chiến, nhưng không vì thế mà thiếu hỏa lực. Trên đầu vẫn có Vulcan Gun lộ thiên và trong ngực là Machine Cannon ẩn giấu. Phần mình hơi tiếc một chút chính là cái bay. Bandai vẫn giữ kiểu bay quen thuộc của dòng Metal Build, nhưng cái giá đỡ làm hơi thấp. Khi mình muốn tạo dáng đứng cứu thế, kiểu giơ tay dang rộng, ánh hào quang tỏa ra sau lưng, thì góc nhìn từ dưới lên không đủ độ cao, cảm giác có Gundam bị hụt mất nửa thần thái luôn. Chia là 3 khớp Clear ABC để cố định và hỗ trợ cơ thể khi bâu hoặc gắn lên bay. Phần nhựa trong này được lắp vào hiệu ứng vòng tròn năng lượng. Nhìn mỏng manh vậy, trước khi lắp vào thì rất là chắc chắn. Khi gắn tháo lắp khớp nối A thì các bạn hãy tháo Cold-Lander trước cho dễ thao tác. Phần khớp nối A thật là rất khó chịu. Khi gắn càng khó và khi lấy ra càng khó hơn. Một lưu ý, các bạn dùng kềm đặt vuông góc mới rút được. Và nhớ mạnh tay dứt khoát. Và đây là bản hoàn chỉnh form bọc của Burning Gundam. Giờ mình sẽ tháo cánh số 1 ra và thay vào đó là cánh số 2, được tích hợp với nhiều loại vũ khí. Cùng với đó, biên độ cử động cũng như là cánh 1 đều có mở rộng, bung, cặp lại nhiều hướng. Phần cánh này không chỉ đẹp mà rất độc đáo. Nó tích hợp cả một kho vũ khí di động, từ gậy chiến đấu, côn dị khúc, côn tam khúc cho đến cả lưỡi liềm năng lượng. Tất cả đều được giấu khéo léo trong từng mảnh cánh. Nói tới phần vũ khí của Burning Gundam thì phải gọi là bỏ đường di động. Đầu tiên là lưỡi liềm năng lượng, bung ra một cái thôi là thấy ngay khí chất gặt đối thủ trong một đường. Tiếp theo, gậy chiến đấu khi kết hợp 4 thanh ngang lại với nhau. Kế tiếp là côn dị khúc. Nhìn cái là biết liền ha, đúng kiểu vũ khí huyền thoại của Lý Tiểu Long. Điểm thú vị là côn dị khúc có thể biến hình thành côn tam khúc thông qua 2 dây nối. Vũ khí cuối cùng, cây ba chĩa. Trời ơi, nhìn là liên tưởng đến bộ phim Thần biển Poseidon, cầm lên là thấy quyền năng vô cực, vừa đẹp vừa lạ mắt. Và tất nhiên không thể thiếu được món vũ khí kinh điển của mọi Gundam, 2 chuôi kiếm đặt đối xứng hai bên giáp hông. Đây là Form 2 Burning Gundam 2. Burning Gundam nổi bật với tông đỏ rực rỡ chủ đạo, kết hợp với xanh dương, vàng và trắng để tạo điểm nhấn. Những mảng màu này không chỉ làm nổi bật mà còn nhấn mạnh cảm giác năng lượng bùng cháy, đúng với tên gọi Burning. Ngoài ra, Cold-Lander được thiết kế để khớp màu hoàn hảo với body, tạo cảm giác một khối liền mạch thống nhất. Về biên độ, giáp vai có thể mở ra phía trước, khớp vai kéo ra phía trước khá rộng. Điểm thú vị, giáp tay của Burning Gundam có các ngón tay phụ chuyển động mềm mại.
Biên độ đầu có giới hạn nhẹ ở phần ngửa lên và xoay ngang hai bên. Khớp hông chúi về phía trước rất sâu, có nghiêng nhẹ sang hai bên. Xoay hông sang hai bên tầm 70 độ. Những năng lượng được bảo vệ bởi hai lớp giáp. Nhìn kỹ bên trong lõi sẽ có số 13, đó là ký hiệu của Burning Gundam. Phần giáp ấy gồm 6 mảng, hai bên hông, hai trước, hai sau. Được thiết kế to và bung ra nhiều lớp. Đá ra trước, ra sau, gập khủy gối đều ổn. Khớp háng xoay nhẹ sang hai bên. Burning được thiết kế với bàn chân to bè sang hai bên, giúp cho em nó đứng một chân hoặc tạo dáng tung cước đều được. Phía trước bàn chân lại có một khớp riêng. Nhờ đó, bạn có thể gập mũi chân khi tạo dáng bước tới. Khi kích hoạt năng lượng thì phần bắp chân có các mảng giáp ngoài bung nhẹ ra để lộ khung xương kim loại bên trong và 3 ống xả vàng đồng. Tổng thể, đây là mẫu Gundam mang đậm tinh thần võ đạo, khả năng bâu cực tốt, đặc biệt là biên độ khớp vai, hông và bàn chân. Phần khớp kim loại chắc chắn, mình đã bâu nhiều tư thế phẫu thuật nhưng chưa thấy hiện tượng lỏng khớp. Hiệu ứng năng lượng vòng tròn, đẹp mắt, bề mặt xương đồng đều, không bị loang lỗ hay có ghẻ. Chỉ tiếc một điều là ở viền giáp vai màu đen hai bên sẽ thấy lớp sơn không đồng nhất. Mình thuộc dạng người dễ tính nên lỗi nhỏ đó mình cho qua luôn. Giáp váy hơi rườm rà, đặc biệt là giáp váy trước và sau. Mỗi lần bâu dán xong là y như rằng phải vuốt lại váy cho ẻm. Còn một điểm nữa khá quan trọng, đó là khớp nối A. Khi tháo phần này ra nên dùng kềm nhé. Về giá hiện tại của em Burning Gundam đang giảm nhẹ so với mức pre-order ban đầu, nên nếu bạn là người đam mê tạo dáng và sưu tầm Gundam thì đây chính là thời điểm vàng để xuống tay. Còn nếu bạn chưa vội thì cũng có thể chờ, vì theo như mình được biết, Burning Gundam vẫn còn con ngựa chiến nữa. Chỉ là chưa biết Bandai sẽ phát hành riêng con ngựa hay là sẽ ra chọn set bao gồm cả Gundam. Vậy nên ai muốn sưu tầm trọn bộ thì cứ cân nhắc kỹ nha. Bye bye, chào tạm biệt mọi người. Hẹn các bạn ở bài review lần sau nhé.